trong cõi kế nhâm đang có bư bơi dân chỗ thổi bá hơi nhâm rẻ brứ sờ bơi dân chua mà là mồm chán nhá ở lời đấy nhâm đưa vô từ nhắm ôi nhị bông bồn ngọt cái này lần tuần nón khang bên tên con thấy hơi nè cặp bự nhâm vô việc mà slom chu đam chết nhắm á ôi lần ô khăn mình tèn xem mẹ lại với nhâm phò cho mỗi đam chết hơi nhâm bền bả mà to mà tiết mà chu bao giờ với nhâm phò cho mỗi nhâm thổi bả tờ chập đan phơi cho mỗi nhâm tặng óc này từ bọn lái nhâm chập đan bé ba cặp bự này sạch xuống đấy này nhâm bé việc bạn này bông bồn tặng óc này nhóm phom bó là mấy smart thầy bao nhiêu á
Tóm tiếp nhưng chụp đam sọ đam chạy bờ dương sân á. Nhậm đam bờ trôn tích đam bay cùng ai đam chạy bờ dương vì làm bọc máy á. Tại bao giờ mà ăn phu hết nhưng chụp đam chùm vào hốc. Và tóm tiếp nhưng ăn tế hem tê tung chố. Đã thấy bao dương chố. Ẩm bál. Thấy bao giờ mầm pu hết nhưng đạp lại bao dương chố. Nhưng đâm sang sụp trồn tích. Trong cõi kế nhưng đã có pu bao dương chố. Thổi bál hơi nhưng mà đẹp rớt. Ôi, slow dương ngồi khăn lên tè. Slow bao dương chua mà là mồm chán nhé nè. Ở lời này nhịp đưa vô từ nhắm. Ôi, nhịp bông bông được ngọt khăn nè. Lần tuần nón khăn lên tè. Mà chú đam chê rồi bao nhiêu anh chàng hỏi ta nhau chỉ mới nhầm tự ngọt khăn nè. Ôi, lần tuần nón khăn lên tè. Con trai nên tặng con này bye bye.